Mẹ ơi, ra hứng giùm con hết sấu nè. Con quên đem giỏ lên nè. Quả đây. Cây sấu nhà mình cao quá, hồi nãy lấy thang leo lên cái quên đem giỏ theo luôn. Chùm này có một quả to ghê. Để nó mà mình làm số sao ít không quá nhiều quá để nó héo để nó còn lớn. Cứ trên cây nhìn cái ham cái bẻ hoại nè. Chừng nào mẹ thấy nhiều quá đủ thì nói con xuống nhé, để hái nhiều quá nó ăn không hết. Nè. Chùm này quá trời luôn nè mẹ ơi. Tàn quả hoang luôn, cô hướng một con chùm này đi. Trên cao thì nhiều quả to lắm. Rồi rớt một chùm ra ngoài. Mẹ ơi nè, hứng nè. Yeah. Chùm này cũng nhiều quả nè. Nhìn thấy tươi ngon ghê mà. Sấu cao quá phải có thang. Rồi được rồi. Giờ con với mẹ cạo vỏ. Mẹ lấy con ít voi. Mùa này cái sấu hết bồ lẹt rồi nên là leo cũng không có sợ. Nhưng mà cái mùa nó ra bông là bồ lẹt nhiều, leo ớn. Nè, chùm quả to cỡ này là làm sấu bò tử là ngon bá cháy luôn. Sai. Năm nay sai quả thật đấy. Năm ngoái thì ít ha mẹ ha, năm nay thì quá trời luôn. Mấy quả to thì đi làm vịt ôm, quả nhỏ thì làm ô mai. Mà sấu nhanh to quả mẹ gì? Mới to bông ra quả nhanh lớn này. Mẹ mà không kêu con xuống chắc con vẫn còn ham hái chưa nói. Thấy nhiều nó cứ thích hái. Đúng là leo cây hái là cứ ham. Đổ ra lai con với mẹ lựa quả to ra. Đấy, tha hồ mà. Quả nhỏ thì ô mai, quả to thì ôm sống. Nè, mấy quả to cỡ này là ôm vịt ngon lắm nè. Mùa sấu chín, mùa sấu to cũng là mùa vịt lớn. Hay à. Mấy trái còn lại thì cứ để cho nó lớn, mai mốt mình hái mình làm ngâm nước. Giờ cũng biết luôn á. Nhà mình cứ để thử nha. Vậy thì để một ít nó chín thử mình nha. Mẹ ơi, nước vô để đâu mẹ lấy giùm con ít á. Rồi. Giờ cạo vỏ không ngâm vào nước vô cho nó không bị thâm này nha. Sấu non cạo vỏ dễ mình nha. Năm ngoái cạo sấu già nó lâu đã tới nói luôn. Để tí con chấm muối ăn thử nha. Nhưng mà nó còn nhiều nhựa lắm mình nha. Đây, con quật một quả ăn thử. Cái này ăn giòn đúng không? Con chưa ăn sấu kiểu này bao giờ. Sấu non, ngon ghê không? Hột không có luôn. Xưa ở nhà cứ bẻ vậy bỏ mồm. Ngon rồi, y như cốc này. Mẹ ăn con gọt cho một vỏ ăn. Ăn đi nha. Chua không ăn. Không còn răng. Nhưng mà hồi còn trẻ chắc thích ăn lắm. Còn trẻ cứ muối trắng mà bẻ cho hết trong mồm ăn. Xong. Đây còn mấy quả này. Xong rồi. Giờ đi rửa cho sạch. Xong rồi con ngâm đường. Mai bắt đầu xào. Mẹ lấy cho con củ gừng nhé. Con đi rửa sạch đây. Bà Tuyết đang sang chơi à? Bà Tuyết với mẹ nói chuyện đi để con làm cho. Nay lúa nhà bà ra nhiều bông chưa bà? Lúa ra bông nhiều rồi. Năm nay tốt, cái Năm nay tốt lắm, năm nay tốt không sâu bệnh. Yeah. Còn tháng nữa là gặt nha. Không đến. Giờ giá cho một tháng nữa. Bắt đầu trổ bông là vừa một tháng rồi, bây giờ quay ngang chỉ nửa tháng thôi. Như thế này cứ đêm sương ngày nắng chín lắm. Vậy là khoảng 2 tuần nữa hả? 2 tuần. Cái nào chị đã nú nắm nói trước bên sau.
Vịt bây giờ con hớt xong rồi, bây giờ để cho nó ngấm 30 phút xong rồi đem đi ôm miếng xấu là ngon đó. Xấu ốp đường sáng nay nó tan đường ra hết rồi mẹ ơi, đem đi sơn được rồi nè. Cái này mà mẹ có ăn là tha hồ ăn. Nhưng mà mẹ không có răng thì chỉ ngậm ngậm thôi. Con với mẹ ngồi ăn cái này tí đi, ăn cho vui. Nè, mẹ ăn thử đi, quả này non lắm á, mềm. Ngon nhỉ? Cái này ăn vậy chứ Hà Nội bán mắc lắm á mẹ. Người ta hay mua làm quà đấy. Nhà nó có như vậy. Mẹ ơi, thịt ôm chín rồi. Mẹ lấy bún đi rồi con múc ra hai mẹ con ăn nè. Mẹ ơi, bún có chưa? Xong rồi đây. Thả hồ ăn luôn. Này, đây bún đây, ăn. Rồi, con gấp bún cho mẹ nữa, để Trang ăn. Nè, không, sống mềm đây là mềm nè. Cái này thao ngon. Rồi, ăn đi mà. Chua chua, nhưng mà ngon. Hôm nay trời gió hả? Cấm người bún nhiều ha. Rồi ăn bún sống với vịt. Một năm chỉ được ăn có một mùa thôi nhỉ.